bài rất là xưa, như bài những câu hát quan họ thì mang chúng tôi lại những cái thời kể là kỷ niệm của thời thơ ấu ngày xưa, thành ra là rất là chúng tôi rất là enjoy cái show. Really lovely. I feel like I learned a lot about Vietnam. Some of the history, even though I didn't understand everything, I just what the culture is, and just, you know, is very beautiful.